anh cứ gõ là nó lên đây, cứ enter là nó lên. Dạ. Có máy của anh cứ gõ là nó lên đây. Nó tắt. Này nó ra lúc đục lỗ hơi lâu. Đấy, chủ yếu chỗ đấy thôi. Là bằng má bằng nhảy hơi lâu. Bao của anh thường lỗ là bao nhiêu tiền này? Đây thường cái mặt tích chân kia đừng nói, mặt tích chân thì thường là 18, còn không toàn có 14, 12, 14. 14 thổi cái này má. Anh cầm cái điều khiển nhé, để ý cái lửa ấy. Nếu mà nó chuyển sang màu xanh ấy thì tức là bếp nó có vấn đề rồi. Đấy. Thì bây giờ là bếp của nó cũng đang có vấn đề, nó nhìn kia nó đang khác rồi đúng không? Đấy, thì chú ý nhá. Khi nào nó chuyển sang màu xanh là Nó xanh nó chẹt đấy là bếp phải có ý rồi, đừng có cắt thêm cố nữa. rồi. Không có lỗ. Nói chung là cắt như này nó không phải bếp mấy, nó đột nhiều nó phải bếp. Nó có đèn quay cả. Không mấy nó ấy anh phải lắp đèn đây. Anh Dũng ơi, điều khiển cái cầu trục này ra nó sáng hơn này.